Bạn đã học được rất nhiều về mạng tích chập ConvNet. Mọi thứ từ kiến trúc của một ConvNet đến cách sử dụng nó để nhận dạng hình ảnh, phát hiện đối tượng, hiện dạng khuôn mặt và chuyển đổi phong cách Neutron. Và mặc dù hầu hết các cuộc thảo luận của chúng ta đều tập trung vào hình ảnh, vào loại dữ liệu 2 chiều D, bởi vì hình ảnh rất phổ biến. Hóa ra nhiều ý tưởng bạn đã học không chỉ áp dụng cho hình ảnh 2 chiều D, mà còn cho dữ liệu 1 chiều D, cũng như dữ liệu 3 chiều D. Hãy cùng xem xét. Trong tuần đầu tiên của khóa học này, bạn đã học về tích chập 2 chiều D, nơi bạn có thể nhập một hình ảnh 14 x 14 và chập nó với một bộ lọc 5 x 5. Và bạn đã thấy cách 14 x 14 chập với 5 x 5. Điều này mang lại cho bạn một đầu ra 10 x 10. Và nếu bạn có nhiều kềnh, có thể là 14 x 14 x 3, thì sẽ là 5 x 5. Cái đó khớp với cùng 3, và sau đó nếu bạn có nhiều bộ lọc, giả sử 16 bộ lọc, bạn cuối cùng có 10 x 10 x 16. Hóa ra một ý tưởng tương tự cũng có thể được áp dụng cho dữ liệu 1 chiều D. Ví dụ, bên trái là tín hiệu điện tâm đồ EKG, còn được gọi là điện tâm đồ. Về cơ bản, nếu bạn đặt một điện cực lên ngực, nó sẽ đo các điện áp nhỏ thay đổi trên ngực bạn khi tim bạn đập, bởi vì các sóng điện nhỏ được tạo ra bởi tim bạn đập có thể được đo bằng một cặp điện cực. Và vì vậy đây là điện tâm đồ EKG của trái tim ai đó đang đập, và vì vậy mỗi đỉnh này tương ứng với một nhịp tim. Vì vậy, nếu bạn muốn sử dụng tín hiệu điện tâm đồ EKG để đưa ra chẩn đoán y tế, ví dụ, thì bạn sẽ có dữ liệu 1 chiều D, bởi vì dữ liệu điện tâm đồ EKG là gì? Về cơ bản là một chuỗi thời gian hiển thị điện áp tại mỗi thời điểm. Thay vì đầu vào 14 x 14 chiều, có thể bạn chỉ có đầu vào 14 chiều. Trong trường hợp đó, bạn có thể muốn chập cái này với một bộ lọc 1 chiều. Thay vì 5 x 5, bạn chỉ có một bộ lọc 5 chiều. Với dữ liệu 2 chiều D, điều mà tích chập cho phép bạn làm là lấy cùng một bộ dò tìm đặc trưng 5 x 5 và áp dụng nó ở nhiều vị trí khác nhau trên toàn bộ hình ảnh. Đó là cách bạn có được đầu ra 10 x 10 của mình. Điều mà một bộ lọc 1 chiều D cho phép bạn làm là lấy bộ lọc 5 chiều của bạn và tương tự áp dụng nó ở nhiều vị trí khác nhau trên toàn bộ tín hiệu 1 chiều D này. Và vì vậy, nếu bạn áp dụng tích chập này, những gì bạn thấy là một thứ 14 chiều được chập với thứ 5 chiều này. Điều này sẽ cung cấp cho bạn một đầu ra 10 chiều. Và một lần nữa, nếu bạn có nhiều kềnh, bạn có thể có 14 nhân. Trong trường hợp này, điện tâm đồ EKG chỉ là một kềnh. Nếu bạn có một đạo trình hoặc một điện cực cho điện tâm đồ EKG của mình, vậy thì nhân 5 x 1. Và nếu bạn có 16 bộ lọc, có thể bạn cuối cùng có 10 x 16 ở đó. Và đây có thể là một lớp của ConvNet của bạn. Và sau đó, đối với lớp tiếp theo của ConvNet của bạn, nếu bạn nhập một đầu vào 10 x 16 chiều, và bạn có thể chập nó với một bộ lọc 5 chiều một lần nữa, thì cái này cần phải có 16 kênh để nó phải khớp. Và nếu bạn có 32 bộ lọc, thì đầu ra sau một lớp khác sẽ là 6 x 32 nếu bạn có 32 bộ lọc. Và sự tương tự với dữ liệu 2 chiều D là điều này tương tự như cách nếu bạn có dữ liệu 10 x 10 x 16 và bạn chập nó với 5 x 5 x 16 và cái đó phải khớp. Cái đó sẽ cung cấp cho bạn đầu ra 6 x 6 chiều. Và nếu bạn có 32 bộ lọc, đó là nơi 32 đến từ. Vì vậy, tất cả những ý tưởng này cũng áp dụng cho dữ liệu 1 chiều D, nơi bạn có thể có cùng một bộ dò tìm đặc trưng. Chẳng hạn như cái này được áp dụng cho nhiều vị trí khác nhau. Ví dụ, để phát hiện các nhịp tim khác nhau trong tín hiệu điện tâm đồ EKG, nhưng để sử dụng cùng một tập hợp các đặc trưng để phát hiện nhịp tim ngay cả ở các vị trí khác nhau dọc theo chuỗi thời gian này. Và vì vậy ConvNet có thể được sử dụng ngay cả trên dữ liệu 1 chiều D. Đối với rất nhiều ứng dụng dữ liệu 1 chiều D, bạn thực sự sử dụng một mạng Neutron tái phát mà bạn sẽ học trong khóa học tiếp theo. Nhưng một số người cũng có thể thử sử dụng ConvNet trong những vấn đề này. Và trong khóa học tiếp theo về các mô hình chuỗi, chúng ta sẽ nói về mạng Neutron tái phát và LSTM và các mô hình khác như vậy. Chúng ta sẽ nói về ưu và nhược điểm của việc sử dụng ConvNet 1 chiều D so với một số mô hình khác được thiết kế rõ ràng cho dữ liệu chuỗi. Vì vậy, đó là sự khái quát hóa từ 2 chiều D đến 1 chiều D. Còn dữ liệu 3 chiều D thì sao?
Vâng, dữ liệu 3 chiều là gì? Đó là thay vì có một danh sách các số 1 chiều D hoặc một ma trận các số 2 chiều D, bây giờ bạn có một khối 3 chiều D, một khối lượng đầu vào 3 chiều của các số. Vì vậy, đây là một ví dụ về điều đó, đó là nếu bạn chụp CT. Đây là một loại quét tia X cung cấp mô hình 3 chiều của cơ thể bạn. Nhưng điều mà chụp CT thực hiện là nó lấy các lát cắt khác nhau qua cơ thể bạn. Vì vậy, khi bạn quét qua một bản chụp CT mà tôi đang thực hiện ở đây, bạn có thể nhìn vào các lát cắt khác nhau của thân người để xem chúng trông như thế nào. Và vì vậy, dữ liệu này về cơ bản là 3 chiều. Và một cách để nghĩ về dữ liệu này là nếu dữ liệu của bạn bây giờ có một số chiều cao, một số chiều rộng, và sau đó cũng có một số chiều sâu. Trong đó đây là nơi các lát cắt khác nhau qua khối lượng này là các lát cắt khác nhau qua thân. Vì vậy, nếu bạn muốn áp dụng một con Finet để phát hiện các đặc trưng trong bản quét CAT 3 chiều này hoặc quét CT, thì bạn có thể khái quát hóa các ý tưởng từ dòng đầu tiên thành các tích chập 3 chiều. Vì vậy, nếu bạn có một khối 3 chiều D, và vì mục đích đơn giản, giả sử nó là 14 x 14 x 14. Và vì vậy, đây là chiều cao, chiều rộng và chiều sâu của bản quét CT đầu vào. Và một lần nữa, giống như hình ảnh không phải tất cả đều phải là hình vuông, một khối 3 chiều D không nhất thiết phải là một khối lập phương hoàn hảo. Vì vậy, chiều cao và chiều rộng của một hình ảnh có thể khác nhau. Và theo cùng một cách, chiều cao và chiều rộng và chiều sâu của bản quét CT có thể khác nhau. Nhưng tôi chỉ sử dụng 14 x 14 x 14 ở đây để đơn giản hóa cuộc thảo luận. Và nếu bạn chập cái này với một bộ lọc 5 x 5 x 5, vì vậy các bộ lọc của bạn bây giờ cũng là 3 chiều, thì cái này sẽ cung cấp cho bạn một khối 10 x 10 x 10. Và về mặt kỹ thuật, bạn cũng có thể có nhân 1 nếu đây là số kênh. Vì vậy, đây chỉ là một khối 3 chiều D, nhưng dữ liệu của bạn cũng có thể có số lượng kênh khác nhau. Thì cái này cũng sẽ là nhân 1 vì số kênh ở đây và số kênh ở đây phải khớp. Và nếu bạn có 16 bộ lọc, có kích thước 5 x 5 x 5 x 1, thì đầu ra tiếp theo sẽ là 10 x 10 x 10 x 16. Vì vậy, đây có thể là một lớp của con Finet của bạn trên dữ liệu 3 chiều D. Và nếu lớp tiếp theo của con Finet chập cái này một lần nữa với một bộ lọc 5 x 5 x 5 x 16 chiều. Vì vậy số kênh này phải khớp với số kênh đó như thường lệ. Và nếu bạn có 32 bộ lọc, thì tương tự như những gì bạn đã thấy với con Finet trên hình ảnh, bây giờ bạn kết thúc với một khối 6 x 6 x 6 trên 32 kênh. Vì vậy, dữ liệu 3 chiều D cũng có thể được học trực tiếp bằng cách sử dụng con Finet 3 chiều. Và những gì các bộ lọc này thực hiện thực sự là phát hiện các đặc trưng trên dữ liệu 3 chiều D của bạn. Chụp CAT, chụp y tế là một ví dụ về khối 3 chiều D. Nhưng một ví dụ khác về dữ liệu bạn có thể coi là khối 3 chiều D sẽ là dữ liệu phim. Trong đó các lát cắt khác nhau có thể là các lát cắt khác nhau theo thời gian qua một bộ phim. Và bạn có thể sử dụng cái này để phát hiện chuyển động hoặc người thực hiện hành động trong phim. Vậy là xong về việc tổng quát hóa niềm tin từ dữ liệu 2 chiều D sang cả 1 chiều D, cũng như dữ liệu 3 chiều D. Dữ liệu hình ảnh phổ biến đến mức phần lớn niềm tin là trên dữ liệu 2 chiều D, trên dữ liệu hình ảnh. Nhưng tôi hy vọng rằng những mô hình khác này cũng sẽ hữu ích cho bạn. Vậy là xong. Đây là video cuối cùng của tuần này và là video cuối cùng của khóa học về niềm tin này. Bạn đã học được rất nhiều về niềm tin và tôi hy vọng bạn thấy nhiều ý tưởng trong số này hữu ích cho công việc tương lai của bạn. Vì vậy, xin chúc mừng bạn đã hoàn thành các video này. Tôi hy vọng bạn thích bài tập cắt tỉa của tuần này và tôi cũng mong được gặp bạn trong khóa học tiếp theo về các mô hình trình tự.